hơn 16.000 ca COVID-19, thêm 5 ca nhiễm siêu biến thể Omicron. Ngày 7 tháng 1, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 16.278 ca COVID-19, trong đó xác định thêm 5 trường hợp nhiễm Omicron, nâng tổng số ca nhiễm biến thể này lên 30 ca. Tính từ 16 giờ ngày 6 tháng 1 đến 16 giờ ngày 7 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 16.278 ca nhiễm mới, trong đó 24 ca nhập cảnh và 16.254 ca ghi nhận trong nước, giảm 163 ca so với ngày trước đó tại 59 tỉnh, thành phố, có 11.423 ca trong cộng đồng. Hà Nội vẫn là địa phương ghi nhận số F0 mới trong ngày cao nhất nước, với 2.723 trường hợp. 4 tỉnh có số mắc mới cao tiếp theo là Hải Phòng, 795, Khánh Hòa, 790, Bình Phước, 716, Vĩnh Long, 699. Số ca mắc mới các tỉnh còn lại gồm Cà Mau, 676, Bình Định, 667, Tây Ninh, 583, Trà Vinh, 498, Thành phố Hồ Chí Minh, 489, Bến Tre, 443, Hải Dương, 443, Bắc Ninh, 351, Quảng Ninh, 345, Hưng Yên, 319, Đà Nẵng, 309, Thanh Hóa, 275, Bà Rịa, Vũng Tàu, 263, Hà Giang, 263, Lâm Đồng, 245, Thừa Thiên Huế, 235, Kiên Giang, 229, Cần Thơ, 213, Bạc Liêu, 210, Hòa Bình, 197, An Giang, 188, Quảng Ngãi, 186, Quảng Nam, 173, Nam Định, 172, Thái Nguyên, 165, Bắc Giang, 162, Quảng Trị, 160, Vĩnh Phúc, 157, Hậu Giang, 148, Đồng Tháp, 135, Thái Bình, 132, Nghệ An, 131, Đồng Nai, 127, Bình Thuận, 121, Đắk Nông, 106, Phú Thọ, 103, Hà Nam, 98, Tiền Giang, 97, Sơn La, 96, Sóc Trăng, 91, Yên Bái, 73, Phú Yên, 56, Quảng Bình, 54, Bắc Cạn, 53, Bình Dương, 52, Ninh Thuận, 39, Tuyên Quang, 35, Long An, 32, Lai Châu, 32, Cao Bằng, 31, Lào Cai, 27, Kon Tum, 23, Điện Biên, 21, Gia Lai, 2. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 16.021 ca ngày. Về ca nhiễm siêu biến thể Omicron, có thêm 5 ca được xác định, đều là người nhập cảnh vào Việt Nam, được cách ly ngay. Như vậy, đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 30 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron tại Hà Nội, 1, Quảng Nam 14, Thành phố Hồ Chí Minh 11, Hải Dương 1, Hải Phòng 1, Thanh Hóa 2. Như vậy, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.859.841 ca nhiễm, đứng thứ 28 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 18.851 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.853.904 ca, trong đó có 1.476.231 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 506.902, Bình Dương 291.270, Đồng Nai 98.545, Tây Ninh 81.135, Hà Nội 62.174. Về tình hình điều trị, trong ngày có 14.633 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.479.048 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.006 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 4.239 ca, thở oxy dòng cao HFNC 884 ca, thở máy không xâm lấn 140 ca, thở máy xâm lấn 723 ca, ECMO 20 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 6 tháng 1 đến 17 giờ 30 phút ngày 7 tháng 1 ghi nhận 233 ca tử vong. Trong đó tại Thành phố Hồ Chí Minh 20, Đồng Nai 23 ca trong 2 ngày, Long An 16, Tiền Giang 14, Vĩnh Long 14, Bình Dương 12, Bến Tre 11, Cần Thơ 11, Sóc Trăng 11, An Giang 10, Kiên Giang 10, Hậu Giang 10, Đồng Tháp 9, Tây Ninh 8, Bà Rịa, Vũng Tàu 7, Bạc Liêu 7, Cà Mau 7, Bình Định 6, Khánh Hòa 6, Bình Phước 6, Bình Thuận 6, Quảng Ngãi 2, Huế 2, Đà Nẵng 2, Nghệ An 1, Gia Lai 1, Lâm Đồng 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 212 ca ngày.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 33.877 ca, chiếm tỷ lệ 1,8% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam xếp thứ 26 phần 224 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 26 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 5 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 6 tháng 1 có 804.906 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 157.740.557 liều. Trong đó tiêm mũi 1 là 78.146.683 liều, tiêm mũi 2 là 70.529.369 liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Azala là 9.064.505 liều. Tại Hà Nội, trước bối cảnh số ca F0 tăng cao, nhiều quận, huyện, thị xã tại Hà Nội đã triển khai tiêm tại nhà cho người già yếu, người bại liệt, khuyết tật, người mất tri giác, mất năng lực hành vi.